Tiếp tục nhấn nút 2 sẽ làm cho đèn 2 sáng ha. Rồi nhấn nút 3 sẽ làm cho đèn 3 sáng. Rồi nhấn nút 4 sẽ làm cho đèn 4 sáng. Chào các bạn. Trong bài tập này tôi sẽ hướng dẫn cho các bạn sử dụng chương trình con. Thì tại sao chúng ta là phải sử dụng chương trình con? Ví dụ như bây giờ trong một chương trình chúng ta có rất là nhiều cái ứng dụng, cái chức năng khác nhau. Ví dụ như chúng ta nhấn nhiều nút nhấn, điều khiển nhiều thiết bị trong một cái chương trình đó. Thì nếu như chúng ta viết một loạt ở trong một cái chương trình chính, tức là while loop thì sẽ làm cho cái phần khống chế, phần kiểm tra lỗi của chúng ta rất là phức tạp. Do đó chúng ta sẽ viết một chương trình con cho một cái ứng dụng riêng biệt. Thì trong chương trình chính chúng ta chỉ cần gọi chương trình con ra hoạt động với một hàng thôi thì nó sẽ thực hiện cái lệnh đó ha. Thì bây giờ trước khi chúng ta tiến hành vào lập trình thì chúng ta sẽ lại khai báo phần cứng thêm. So với bài tập trước có 3 nút nhấn và 3 đèn led thì bài tập này sẽ có 4 nút nhấn và 4 đèn led. Thì chúng ta sẽ gắn thêm một nút nhấn và một đèn led nữa, và chúng ta sẽ đi tiến hành lập trình cho chương trình con ha các bạn ha. Rồi thì trong phần cứng của Arduino, trong cái phần mềm Proteus thì có sẵn 3 nút nhấn và 3 cái đèn led. Thì bây giờ tôi sẽ thực hiện khai báo thêm một cái nút nhấn nữa ha. Tôi sẽ vào cái phần component và chọn cái button ha. Tôi sẽ gắn thêm một cái nút nhấn nữa, tôi gắn ở đây ha. Rồi và tiếp theo tôi sẽ gắn thêm một con điện trở nữa để cho nó tôi sẽ giãn cái hàng này ra ha. Tôi sẽ giãn cái hàng này ra, tôi xóa cái nút nhấn này đi. Kéo xuống. Rồi giờ tôi sẽ gắn thêm một cái nút nhấn nữa ha, button ha. Và tiếp theo là chúng ta phải cần một con điện trở. Rồi tôi sẽ nối tới cái này tới chân số 5 của Arduino, và chân còn lại thì tôi sẽ nối tới điện trở, và chân điện trở tôi sẽ nối về nguồn âm. Còn lại cái chân đây tôi sẽ nối tới cái nguồn 5V. Tiếp theo tôi sẽ gắn thêm một cái con điện trở cho cái đèn led thứ 5 ha, đèn led, và tôi quay nó ra. Rồi bây giờ tôi sẽ nối tới chân này tôi nối với nguồn âm, và chân này tôi nối tới chân số 11 của Arduino ha. Rồi như vậy trong chương trình của tôi so với bài tập trước thì tôi sẽ phải tôi phải thay đổi cái điện trở ở đây là 150 ohm. Ok ha. Rồi bây giờ tôi sẽ phải thay đổi cái code của tôi trong cái bài tập số 11 vừa rồi. Thì tôi sẽ mở code bài số 11 và tôi copy cái bài code này ha, copy và tôi thả vô cái bài tập số 12. Thì tôi sẽ thay đổi thêm một chút xíu trong cái code này. Rồi ok. Rồi trong cái code này thì tôi sẽ thực hiện bổ sung thêm nha, phẩy nút 4 bằng 4 chân số 4 ha, nút 4 bằng chân số 5 nút 4 bằng chân số 5 của Arduino, chấm phẩy, và con led 4 bằng chân số 11, 4 bằng chân số 11. Rồi tiếp theo là tôi sẽ khai báo thêm một cái nút nữa là nút số 4. Nút 4 là input ha, và led 4 là output. Rồi tiếp theo là tôi sẽ cho con đèn led số 4 cũng tắt luôn, led 4 lao. Tiếp theo trạng thái của nút nhấn số 4 ha, trạng thái nút nhấn số 4 sẽ bằng là digital read của nút 4.
và tôi xóa hết các cái chương trình còn lại cho nó dễ ha. Rồi trong chương trình chính còn lại thì tôi chỉ cần viết đọc các trạng thái, nhấn nút 1 2 3 4 thì đèn 1 đèn 2 và sáng ha. Rồi như vậy tôi sẽ thực hiện cái lệnh if rồi if trạng thái của nút số 1 mà bằng 1, tức là có nhấn ha, thì thực hiện cái lệnh mở ngoặc ra ha, thì tất cả lệnh sẽ nằm trong cái khối này ha. Thì chúng tôi sẽ cho là digital led, chỉ cho led màu sáng thôi đúng không, led màu sáng. Rồi bây giờ các bạn lưu ý với tôi nè ha, các bạn lưu ý cho tôi cái bài tập này nó sẽ khác so với những bài tập trước như thế này. Bình thường trong bài tập trước chúng ta sẽ viết cái hàm kiểm tra và thực hiện các cái lệnh ở trong cái for loop này ha, ở trong for loop này. Tuy nhiên ở trong chương trình này tôi sử dụng chương trình con, do đó tôi cần viết cái lệnh thực hiện này ở trong một cái chương trình con khác và tôi sẽ kéo vào trong chương trình chính. Như vậy cái phần ở đây tôi sẽ không thực hiện như vậy nữa ha, tôi sẽ bỏ đi cái phần này thì tôi sẽ tạo ra các chương trình con. Rồi bây giờ tôi sẽ viết chương trình con bằng cách là tạo ra một cái hàm có tên là von và tôi đặt tên là chế độ 1 và mở ngoặc đóng ngoặc và mở ngoặc, y như một chương trình bình thường. Và trong chương trình con này tôi muốn làm gì thì tôi chỉ cần là gõ cái lệnh. Bây giờ tôi muốn là đèn màu sáng ha, đèn màu sáng thì tôi chỉ cần gõ lệnh là digital right và con led 1 này mức 2 không. Rồi xong, như vậy là xong chương trình con thứ nhất. Tiếp theo là tôi sẽ viết chương trình con thứ hai, chế độ 2, và chương trình con thứ hai thì đèn 2 sẽ sáng và đèn 1 sẽ tắt. Rồi tiếp theo là chương trình con thứ ba, chế độ 3, đó là đèn 1 tắt, đèn 2 tắt, đèn 3 sáng. Rồi chương trình con thứ tư, chế độ 4, sẽ làm cho là đèn 4 sáng. Rồi lúc này trong chương trình chính chúng ta không đi viết lại những cái hàng như thế này nữa mà chúng ta chỉ cần gọi nó ra ha, gọi nó ra. Rồi bây giờ chúng ta sẽ làm cái hàm là, ví dụ như bây giờ chúng ta không cần nhấn nút gì đã ha. Bây giờ tôi sẽ làm kiểm tra, làm một hàm kiểm tra như thế này. Nếu như mà tôi nhấn cái nút 1, nếu như cái nút 1 có nhấn á, nút 1 có nhấn ha, nút 1 có nhấn bằng 1 thì tôi sẽ thực hiện cái lệnh như thế này. Tôi sẽ cho cái lệnh 1 hoạt động ha, cái lệnh 1 hoạt động, tức là đèn 1 sáng ha, đèn 1 sáng. Rồi đèn 1 sáng xong á, sau khi bạn gõ như vậy ha, bạn kết thúc bằng dấu chấm phẩy thì sẽ gọi cái hàm chương trình con thứ nhất hoạt động. Rồi các bạn có thể là tiếp theo là cho nó trì hoãn trong vòng là 5 giây ha, ví dụ như trì hoãn trong vòng 2 giây 3 giây. Rồi các bạn gọi thực hiện cái chương trình con thứ hai tự động nha, tự động. Cái này là không, chỉ cần nhấn cái nút số 4 đúng không, cái nút số 4 rồi chấm phẩy delay 1 giây ha, delay 1 giây rồi sẽ thực hiện cái lệnh số 3 ha, số 3 chấm phẩy, ví dụ như vậy ha. Ví dụ như khi tôi nhấn nút 4 sẽ làm cho đèn 1 sáng nè, sau 3 giây đèn 2 sáng, sau 1 giây thì đèn 3 sáng ha. Bây giờ chúng ta sẽ biên dịch xem có lỗi hay không ha. Có lỗi rồi đúng không? Như vậy chúng ta đang thiếu một cái dấu ngoặc nữa, rồi chúng ta sẽ đi biên dịch. Rồi chúng ta sẽ tìm tới cái file có cái dấu .h, rồi tôi copy ha, copy và tôi bấm Ctrl C và chúng tôi sẽ nạp vào trong cái con quy điều khiển này. Ctrl V, bấm OK rồi chạy. Bây giờ tôi chỉ cần nhấn cái nút số 4 này ha,
sẽ làm cho cái đèn 1 sáng trước, xong rồi tới đèn 2 sáng, tới đèn 3 sáng ha. Tức là chương trình con của chúng ta đó, số 4. Mặt bạn quan sát ha. 3 giây, xong rồi tới 1 giây đó ha. Đó, bạn coi chương trình nè ha. Chương trình 3, chế độ 3 là gì? Chế độ 3 là đèn led số 3 sáng, số 3 sáng, số 4 sáng. Led số 4 xuống số 11. Rồi nhả ra ha, nhả ra. Rồi thì bây giờ đây là một cái kiểu mà chúng ta sẽ viết chương trình con như thế này ha. Chúng ta chỉ cần là gì, thay vì chúng ta phải gõ một cái hàng rất là nhiều cái cấu từ như thế này ha, thì chúng ta chỉ cần là copy một cái hàng như thế này, chúng ta gọi ra hoạt động. Rồi bây giờ giả sử như chúng ta muốn nhấn nút nào thì gọi chương trình đó thì sẽ làm như thế nào, tương tự như bài vừa rồi ha. Thì chúng ta chỉ cần là if nếu như là trạng thái 1, nút nhấn 1 có nhấn đúng không, thì chúng ta sẽ gọi chương trình con ra bằng cách là gì, đóng mở ngoặc ra và gọi copy chế độ 1, chúng ta copy thả vô và kết thúc với chấm phẩy. Rồi xong, ngược lại else if không, else if trạng thái 2 và bằng 1, mở ngoặc và chúng ta sẽ gọi chế độ 2 ra và kết thúc dấu chấm phẩy. Ngược lại thì chúng ta sẽ tiếp tục thực hiện trạng thái nhấn 3 bằng 1 thì đây là chế độ 3. Rồi tiếp tục ngược lại, nếu trạng thái 4 bằng 1 thì gọi chế độ 4. Rồi kết thúc và chúng ta sẽ thêm một cái dấu ngoặc nữa là kết thúc chương trình ha. Như vậy chúng ta sẽ nhấn từng nút một để cho cái gọi từng chương trình con này ra hoạt động ha. Bây giờ tôi biên dịch. Rồi chúng ta đang thiếu dấu chấm phẩy ở đâu đó ha, thì giờ chúng ta sẽ kiểm tra xem nó báo ở đây ha. Ở đây thì chúng ta đang thiếu một dấu chấm phẩy, thiếu dấu ngoặc. Thiếu chấm phẩy trước dấu ngoặc ha, thiếu chấm phẩy trước dấu ngoặc. Rồi chúng ta kiểm tra xem nha, chấm phẩy trước dấu ngoặc này, đâu có lỗi gì, đâu có lỗi, đâu có lỗi. Rồi chúng ta phải bỏ đi cái hàng này ha, bỏ thử cái hàng này. Rồi bỏ thử cái hàng này, chấm phẩy, chấm phẩy, chấm phẩy. Chúng ta đang thiếu cái chữ if, chúng ta đang thiếu cái chữ if. Sorry các bạn ha, sorry các bạn, chúng ta đang thiếu chữ if. Rồi kiểm tra lần nữa ha, kiểm tra lần nữa. Rồi biên dịch lại. Đó, hết lỗi các bạn ha. Nãy tôi gõ mà tôi không để ý chữ if. Rồi tôi sẽ tìm tới chữ head.
Rồi Ctrl C và chúng tôi copy vô và Ctrl A và delete nó đi và Ctrl V vào ha. Ok và nhấn chạy. Bây giờ tôi sẽ nhấn nút 1 để làm cho đèn 1 sáng ha, nhấn luôn. Rồi tiếp tục nhấn nút 2 sẽ làm cho đèn 2 sáng ha. Rồi nhấn nút 3 sẽ làm cho đèn 3 sáng. Rồi nhấn nút 4 sẽ làm cho đèn 4 sáng. Rồi bạn thấy nè ha. Như vậy là bài tập chương trình con của chúng ta đến đây là kết thúc. Các bạn thấy là trong cái chương trình chính của chúng ta, cái việc mà kiểm tra nó rất là ngắn gọn ha, và chúng ta rất là dễ quản lý. Thì sau này khi các bạn sửa chương trình đó, thì các bạn chỉ cần sửa trong chương trình con, không cần sửa trong chương trình chính ha. Thì trong chương trình con nó thay đổi như thế nào sẽ tự động cập nhật ở trong đây, thì các bạn rất là dễ quản lý chương trình con ha. Cảm ơn các bạn đã dành thời gian theo dõi. Chân thành cảm ơn các bạn.